Do In-bi bị chỉ trích vì tiết lộ đời tư của đồng nghiệp. Những ngày gần đây, Do In-bi đang nhận được sự quan tâm của đông đảo game thủ tại LPL, nguyên nhân vì tuyển thủ người Hàn Quốc này đã nhận được thẻ 5 sao cư trú vĩnh viễn tại Trung Quốc. Vì tấm thẻ này nên nhiều fan đang khẳng định Do In-bi không hề trốn thuế như nhiều tin đồn lan truyền cách đây một thời gian. Tuy nhiên, trong buổi livestream gần đây, Do In-bi đã có phát ngôn hớ hênh về một nữ streamer nổi tiếng tại Trung Quốc. Cụ thể hơn, Susu là một nữ streamer khá nổi tiếng trong cộng đồng Liên minh huyền thoại Trung Quốc. Vì cô nàng này đột ngột biến mất suốt một thời gian dài nên có rất nhiều fan tò mò về tình hình của nữ streamer. Kết quả là Do In-bi đã giải đáp thắc mắc của cộng đồng. Anh tiết lộ Susu đã có con và đứa trẻ này hiện đang học tiểu học, 8 đến 9 tuổi. Vì phát ngôn này, Do In-bi đã bị cộng đồng game thủ Trung Quốc chỉ trích vì nhiều người cho rằng đây là hành vi thiếu duyên dáng khi tiết lộ thông tin đời tư của người khác. Vậy nên trong những ngày gần đây, Do In-bi đang là cái tên nhận về không ít ý kiến chỉ trích từ cộng đồng mạng Trung Quốc.